Hưởng ứng trend Pickleball, nhiều người chơi vô tình gặp điều tiếng. Họ chửi rủa một cách không tệ ấy, họ mạt sát cái môn này ấy. Ôi giời, cái môn này đang hot nhờ, không biết là đi chơi kiểu gì, có đàng hoàng không? Vì sao môn thể thao này và những người tham gia lại chịu ánh nhìn tiêu cực? Sau buổi tập cùng chồng, Thùy Dương 32 tuổi ở Hà Nội bất ngờ xuất hiện trong một loạt clip trên mạng với title chơi Pickleball đụng chạm huấn luyện viên. Chồng của mình thì lại là dân thể thao chuyên nghiệp, cứ rủ mình đi chơi. Chính cái hôm ra sân thử ngày đầu tiên đấy là cái hôm mà vợ chồng mình bị quay clip và tung lên mạng. Thấy các anh chị gửi clip ảo và bảo ôi bóng ơi, vợ chồng nhà em lên TikTok này, lên Facebook các thứ này rầm rộ quá, mà lại với một cái nội dung kiểu khác hẳn với cả thực tế, nói theo cái hướng là thầy giáo dạy học sinh cái kiểu gì mà lại kiểu có những cái hành động như thế này các thứ. Nói chung là những cái comment khá là tiêu cực. Mình tập sai động tác quá là nhiều và chồng mình nói mồm mãi mình không sửa được. Mới phải kiểu cầm tay để kiểu chỉnh động tác cho nó chuẩn. Rất là nhiều nhá, ví dụ như là vợ tác chồng này hay là người yêu tác nhau và đấy đi chơi cái môn này là như thế đấy, kiểu cấm ở nhà luôn. Cái clip của vợ chồng mình là lan truyền với tốc độ chóng mặt luôn ấy. Tất cả các cái trang lớn cũng đều up lên. Rồi bắt đầu người nhà của mình, những người thân của mình, ôi bóng ơi tại sao lại như thế này. Thì mình lúc đấy mình lại cũng bắt đầu cảm thấy là hơi phiền một chút. Lo ảnh hưởng đến công việc, Dương mày mò vào bình luận đính chính trong từng bài đăng. Còn với Phương Nga 29 tuổi ở Sơn La nói, khi đang tập Pickleball sau giờ tan làm, cô bị một nhóm học sinh đi ngang công khai cợt nhả. Có những hôm mình đang chơi thì ở đó gần một cái trường cấp 2 và gần quán bia có rất là nhiều các bạn trẻ, nhất là các bạn nam học cấp 2, cấp 3 vào chơi. Thì khi mà mình đang đánh Pickleball như vậy thì các bạn có kiểu đi qua thành từng top. Rồi chúng mày ơi, gọi vốn kia. Thì gọi đây là cái bộ môn gọi vốn. Các em gái mà chơi cái tròn này thì chỉ đi gọi vốn đại gia thôi. Nhưng mà bản chất mình ăn mặc rất bình thường. Mình thấy khá là tức, là mình có bất ngờ và mình sốc thôi. Mình nghe xong thì mình quay ra cười với chồng mình xong rồi chơi tiếp mà. Nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái tâm lý mình rất là nhiều. Mặc dù là chơi với cả mục đích hoàn toàn trong sáng này, nhưng mà chỉ cần mình là con gái và mình mặc đồ tennis, đồ tập thể thao á, mình mặc rất kín nha, chứ không phải là đồ gen. Nhưng mà các bạn đi qua các bạn vẫn buông lời như vậy á. Môn Pickleball có nguồn gốc từ Mỹ, xuất hiện đầu tiên ở bang Washington, Mỹ vào năm 1965. Đến nay, đây là một trong những môn thể thao phát triển nhanh nhất tại nước này với hơn 50 triệu người chơi mỗi năm. Tại Việt Nam, bộ môn này xuất hiện từ năm 2018 nhưng chỉ thực sự được nhiều người biết khoảng nửa năm trở lại đây. Tuy nhiên, làn sóng chỉ trích người chơi và bộ môn này ngày càng dâng cao. Liên tiếp các bài đăng về hình ảnh người chơi bận áo hở hang được lan truyền rộng rãi với hàng ngàn lượt like, bình luận với từ ngữ khiếm nhã. Nhiều người cũng dành cho bộ môn này với những lời như đây là bộ môn dưỡng sinh, không ra môn thể thao nào, tennis cũng không mà bóng bàn cũng không. Khi Thùy Dương đăng story quay đầu tập Pickleball, cô nói mình ăn bận kín đáo, nhận về nhiều lời khen từ bạn bè, nhưng lại xuất hiện một vài tin nhắn mỉa mai từ người lạ. Hôm đấy là mình đăng hình cái bộ đồ tập thì mình up ở trên story thì cũng có 1-2 bạn, tức là không phải là người quen của mình, nhưng đâu đấy chỉ là những cái bạn lướt qua story của mình thôi, để lại những cái lời ví dụ như là ôi giời cái môn này đang hot nhờ, không biết là đi chơi kiểu gì, có đàng hoàng không, hay lại chỉ ra để kiểu ảnh ọt lẫn nhạo kiểu như vậy. Nó chỉ là một cái váy rất là bình thường thôi, không hề có một cái gì ở hang cả, nhưng mà kiểu ý là mọi người cứ kiểu bị nhạy cảm, con này nó lại đi chơi Pickleball rồi. Anh Huỳnh Phú Quý, Phó Ban Huấn luyện Đào tạo trẻ châu Á, giảng viên phó cho Cục Thể dục Thể thao, Sở Thể dục Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh cũng nhận thấy ánh nhìn thiếu thiện cảm của nhiều người với Pickleball. Chính anh cũng nhận về điều tiếng từ đồng nghiệp khi làm thêm huấn luyện viên cho môn này. Đến giờ phút này, nghề chính của anh vẫn là tennis. Khi anh giới thiệu bộ môn này với các bạn mà chơi tennis cùng anh vẫn có một số người anti-pickleball. Nghĩa là người ta vẫn nói câu không, cái môn đó là cái môn dưỡng sinh, mấy anh đánh tennis thôi nên anh không có sức khỏe, hay là mấy anh chơi không giỏi mấy anh mới chuyển môn đó mấy anh chơi. Vẫn anti-pickleball. Người ta còn dùng cái từ rất là vui là người ta không muốn bị lôi vào bóng tối. Nghĩa là dùng từ là tôi vẫn là người tennis trong sáng. Anh Quý nói có 3 lý do dẫn đến bộ môn Pickleball gặp điều tiếng. Trong đó, vấn đề trang phục thu hút nhiều tranh cãi nhất. Không chỉ Pickleball mà nhiều môn thể thao khác cũng có trường hợp mặc gợi cảm ra sân. Song khi môn này thành tâm điểm chú ý, nhiều người vô tình nhớ tới Pickleball như một môn khoe thân.
từ những ca sĩ, những vận động viên khác tham gia, có cả cái celebrity tournament thì bắt đầu là tai tiếng. Tại vì khi mà mình xem nhiều bộ môn khác người ta mặc những cái bộ đồ đó thì hầu như là những người có trình độ cao hoặc là chuyên môn. Còn bây giờ là các bạn ví dụ như là người mẫu chỉ có mới chơi bập bẹ thì hơi nặng nhẹ về vấn đề trang phục đẹp thì người ta cho cái đó là thị phi thôi. Chứ riêng bản thân anh thấy là có nhiều môn khác người ta mặc còn thị phi hơn nữa thì sao? Ví dụ môn bóng chuyền bãi biển. Lý do thứ hai chính bản thân anh cũng cảm nhận được khi chuyển từ huấn luyện viên tennis sang pickleball là do môn chơi này đang chiếm dần diện tích các sân tennis cũ, dẫn đến cạnh tranh sân tập. Như anh thấy thì nó có gọi là những nhóm gọi là anti-pickleball, không chỉ ở Việt Nam mình đâu mà cả bên Mỹ. Là vì nguyên nhân đơn giản thì khi em chơi pickleball được thì có thể là vì sức khỏe em đã không còn đạt để chơi tennis thì em sẽ chuyển và em mất đi một người chơi tennis chung với em. Ví dụ là mình có khoảng 10.000 người chơi tennis, bây giờ mình còn khoảng 7.000 người, mình mất đi 30%. Anh thì nói nhiều, anh bị người ta nói là hay làm chuyện đấy, làm trò chơi các loại, và thời điểm đó nó cũng rất là khó cho anh là vì chính anh thời điểm đầu cũng chưa có sân. Tụi anh cũng giăng lưới giữa cái sân tennis tụi anh sinh hoạt thì những sân tennis kế bên người ta nhìn mình bằng đôi mắt cũng khó chịu. Nhưng mà nếu mà nói về một quan điểm mà tích cực hơn thì lại có khoảng 60-70% những người chưa từng chơi bộ môn thể thao nào hết cũng lại tham gia môn này. Thì không phải là tích cực là có thêm người chơi thể thao hay không? Tại sao mình cứ phải suy nghĩ tiêu cực? Ngoài ra do nổi lên quá nhanh, pickleball cũng khiến nhiều người cho rằng chỉ là trend ngắn hạn, chưa được công nhận đây là bộ môn thể thao. Thì bản thân anh á, là hồi xưa cũng là nghĩ cái môn này cũng rất là chậm. Và anh cũng tham gia chơi thì thời gian đầu chỉ chơi qua chơi lại bình thường thì nó rất chậm. Nhưng mà tới một thời điểm nào mà em chơi tới cái trình là cao, nó lại cực kỳ nhanh, thậm chí còn có thể gọi là nhanh hơn tennis. Riêng anh, cái gì mà em sinh hoạt có thể đối đầu thắng thua và tổ chức mà có người tham dự thì đó là thể thao. Pickleball khi có thể rèn luyện và có thể tiến bộ để thử thách và thi đấu, tổ chức giải giao lưu, đó là bộ môn thi đấu chính thức chứ không còn gọi là trend. Tùy mình phân tích cái từ trend nó nghĩ thế nào, làm gì nó có bền lâu. Pickleball thì muốn bền vững thì bắt buộc phải có một liên đoàn, bắt đầu phải có hệ thống tính điểm hợp lý. Chạy trong thời gian qua là có tổ chức rất là nhiều giải gọi là cá nhân và tư tổ chức, nhưng mà vì thiếu chuyên môn dẫn tới cái vấn đề xét trình không đúng, lịch trình không hợp lý, thi đấu tới tận 1-2 giờ sáng, qua ngày hôm sau đấu 7 giờ sáng tiếp. Loại đó thì gọi là giải trí phong trào chứ cũng chưa phải là do một liên đoàn hoặc là một chuyên gia nào tổ chức. Tại Việt Nam, những giải đấu chuyên nghiệp cũng đã được tổ chức công nhận đây là bộ môn thể thao. Theo ông Trương Quang Vũ, giám đốc giải Pickleball châu Á mở rộng 2024 diễn ra ở câu lạc bộ Kỳ Hòa 2, thành phố Hồ Chí Minh, Pickleball Việt Nam hiện được đánh giá rất cao tại châu Á với sự phát triển nhanh chóng. Ông cũng mong giải đấu sẽ là bước đệm cho sự phát triển Pickleball Việt Nam. Mục tiêu là đưa bộ môn này trở thành một môn thể thao cộng đồng và phát triển trong trường học. Ông Vũ nói, theo chương trình dự kiến của Liên đoàn Pickleball châu Á, SEA Games 2025 tại Thái Lan, Pickleball sẽ được đưa vào nhóm bộ môn trải nghiệm. Đến SEA Games năm 2027 tại Malaysia sẽ trở thành môn thi đấu chính thức. Tham vọng là 8 năm nữa môn thể thao này được đưa vào chương trình thi đấu Olympic. Còn với nhiều người đã thử qua Pickleball và chịu điều tiếng, song phần lớn vẫn thích thú với lợi ích và môn thể thao này mang lại. Cũng có những cái trường hợp rất là nhỏ thôi, tức là các bạn ấy có thể là ra sân mặc kiểu quá hở hang đi, nhìn nó kiểu quá là phản cảm đi. Từ những cái trường hợp rất là nhỏ đấy thì cộng đồng mạng cũng chỉ nhìn về phía một chiều thôi, rồi đưa ra những cái nhìn phán xét. Đồ của tennis và golf rất là đẹp, nhưng mà không phải ai cũng có điều kiện để có thể học golf và tennis để mặc được những cái đồ đó. Nên khi bộ môn pickleball này ra là đồ toàn tương đương với cả tennis cũng như là golf, tức là đồ rất là đẹp. Bản thân mình cũng thấy rồi, mình rất thích mặc đồ tennis nha, đường rất thể thao rất là đẹp, nhưng mà mình không có cơ hội mặc vì mình không chơi được tennis, mình lại không tập được cầu lông. Chuyên sâu về thể thao thì mình không có đánh được, tại vì lực cổ tay các thứ của mình không có khỏe. Tennis thì lại càng không, nhưng mà khi chơi pickleball mình mặc được nên mình rất thích luôn. Thế nên là kiểu khi mà mình đó cũng là một cái động lực để mình chơi pickleball á, thì mình chơi mình thấy đẹp, mình thấy vui, và mình mỗi lần chơi mình ra thấy nhiều mồ hôi, mình rất là thích. Còn bạn nghĩ sao về bộ môn pickleball đang hot này?